Xin chào mọi người đến với Patrick Official. Dành cho những ai lần đầu xem thì kênh mình sẽ chia sẻ những góc nhìn và chuyện bên lề về bất động sản. Và trong tập ngày hôm nay, mình sẽ cùng mọi người xem một dự án mới siêu nhiều mảng xanh như resort của Mastery Homes, tọa lạc ngay Vinhomes Grand Park là Lumiere Boulevard. Và đến cuối video mình sẽ có một phần quà rất là hấp dẫn dành cho mọi người. Ok, let's go! Ok, mời mọi người cùng mình coi thử video và brochure có dự án xem có gì hay không nhé. Trời ơi, cái hồ bơi kìa, mê luôn. Giống quá trời resort, quá trời cây xanh luôn mọi người ơi. Trời ơi, cái hồ bơi. Chưa gì mới coi cái clip là thấy xanh lét rồi đó. Ok, mình coi thử brochure của em nó đi. Lumiere Boulevard. Nếu mà mọi người đã từng biết tới dự án Lumiere Riverside ở Sài Gòn, Hà Nội thì chắc cũng sẽ không lạ với những cái thiết kế mảng xanh như là đây là những cái mảng xanh 3D ngay trên những cái trục tòa căn hộ, rất là đẹp luôn, ý như resort luôn ha. Dự án này thì có khoảng 2.422 căn, cũng có 1 phòng ngủ rồi 2 đến 3 phòng ngủ luôn. Wow, trời ơi, có ai nói cái này là cái sảnh lễ tân của nhà mọi người, nhìn y chang như ở khách sạn vậy đó. Ở đây có một cái tiện ích khá là hay là mọi người họ chủ tư có làm một cái garden, một cái vườn để cho cư dân gia đình của họ có thể sử dụng để mà trồng cây này nọ với con cái, cũng khá là vui. Có rạp chiếu phim rồi nữa nè. Nói chung là đầy đủ mọi người, ở chung cư cao cấp kiểu này thì mọi thứ đều có, kể cũng có sân golf luôn hả. Nội thất bên trong nhà họ làm cũng đẹp nữa. Nói chung Mastery làm render rất là ok luôn á. Ok, và để nói về vị trí thì Lumiere Boulevard tọa lạc ngay thành phố Thủ Đức, quận 9 cũ, ngay trung tâm của Vinhomes Grand Park. Thì nếu mà tính trong ở khu đô thị này thì Lumiere Boulevard sẽ có cái vị trí đắc địa nhất trong toàn khu. Thì như mọi người, để mình bấm hát mình coi nha, mọi người có thể thấy đây là Mastery Central One, khu cũ nè, rồi kế bên đây là khu Lumiere Boulevard. Thì kế bên nó là có một cái office khoảng 45 tầng, và đối diện đây là công viên 36 hectare luôn nè, và cũng rất là dễ dàng để tiếp cận trung tâm thương mại của toàn dự án. Và ở đây thì mọi người cũng có thể access tới nào là bệnh viện, trường học và trung tâm thể dục thể thao. Nói chung là ở đây thì những cái tiện ích nó sẽ là trung tâm nhất rồi. Có nhiều khách hàng phàn nàn về vị trí của dự án khá là xa trung tâm. Này thì mình hoàn toàn đồng ý luôn. Thì hiện tại mọi người từ quận 1 mà để tới dự án qua đường Nguyễn Xiển thì mất khoảng 50 phút. Còn từ nhà mình ở quận 9 luôn nha, mà đi tới dự án chắc cũng khoảng 30 phút á, cho đi mòn lớp xe luôn. Mọi người có nhớ lúc mà 2015 lúc mà chưa có được Nguyễn Hữu Cảnh không? Thì lúc đó Vinhomes Central Park thì ai cũng chê là xa, nhiều căn, ai đến ở, và thậm chí là những dự án của Vin thì ban đầu nó đều xa, nhưng mà sau này những dự án đó nó cũng sẽ gần lại, bởi vì do hệ thống đường xá, hạ tầng và cao tốc. Và đến thời điểm hiện tại thì Vinhomes Central Park nói về độ sầm uất thì thôi khỏi bàn cãi, và bây giờ nếu mà mọi người muốn thuê hay là mua lại giá tốt là cũng khó lắm nha. Thì hiện tại Vinhomes Grand Park khá là xa, nhưng mà mọi người nhìn nè, đây là đường vành đai 3 giúp kết nối của cả dự án tới xa lộ Hà Nội và cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây. Hiện tại thì mọi người đi di chuyển lên quận 1 thì có thể mất 50 phút, nhưng mà sau khi vành đai 3 này hoàn thành vào khoảng 2025 đến 2026 thì thời gian chỉ còn lại khoảng 35 đến 40 phút thôi. Và theo mình biết hiện tại thì đường vành đai 3 đã chọn được nhà thầu rồi. Vậy chủ tư là ai? Chủ tư của Lumiere Boulevard là Mastery Homes, là một trong những chủ tư hàng đầu ở Việt Nam. Họ đã từng có những dự án như là Mastery Thảo Điền, Mastery An Phú hay là Millennium. Và hiện tại họ đang tập trung phát triển những dự án cao cấp cho tới thương hiệu như là khu Downtown mới Global City, bất động sản thương hiệu Grand Marina Sài Gòn, hay là The Grand của Ritz-Carlton ở Hà Nội.
Đây là những dự án mà chắc chắn mình sẽ làm video trong thời gian sắp tới. Vậy thì ưu điểm và nhược điểm của dự án là gì? Ok, đầu tiên mình hãy đi qua ưu điểm trước nha. Ưu điểm đầu tiên phải nói tới là vị trí rất trung tâm trong đại đô thị Vinhomes Grand Park, được sử dụng mọi tiện ích của Vinhomes Grand Park, nhưng ngược lại, cư dân của Vin sẽ không được sử dụng tiện ích ở dự án này, bởi vì đây là một khu compound khép kín. Và mọi người có biết không, thường trong một khu đại đô thị như là Sa La hay là Phú Mỹ Hưng thì khu nào càng trung tâm thì càng tăng giá cao, bởi vì tiện tiếp cận tới các tiện ích còn lại. Mọi người có bao giờ đi xem Mescala Heights là những dự án tương tự như là Empire City hay là Q2 Thảo Điền chưa? Đây là những dự án cao cấp cực kỳ thành công trên thị trường. Một phần không nhỏ là nhờ vào những đối tác làm thiết kế cảnh quan, thiết kế kiến trúc quốc tế. Và ok, ưu điểm thứ hai của Lumiere Boulevard là đối tác của họ để có thể làm ra một dự án đạt chuẩn sống xanh như là resort. Như là mình có Tange từ Nhật thiết kế kiến trúc, họ đã từng làm cung thể thao Olympic ở Tokyo và cũng đồng thời là đơn vị tư vấn thiết kế của Mastery Thảo Điền và Mastery An Phú. Hay mình cũng có Landsculptor thiết kế cảnh quan từ căn hộ hạng sang cho tới những resort cao cấp tại Việt Nam như là Estella Heights và Mia Resort Nha Trang. Và nhất định phải kể đến Studio HP từ Mỹ. Như ban đầu video mình có dẫn mọi người coi clip rồi coi brochure làm dự án như là sảnh lễ tân, hành lang thang máy hay là phòng gym, thì có thể thấy là chủ đầu tư cực kỳ tinh tế để tạo cho cư dân cảm giác ở nhà mà như resort vậy. Cảm giác đó được tạo ra từ Studio HPA bởi vì họ là một công ty thiết kế nội thất nổi tiếng nhất thế giới và partner của họ cũng là những thương hiệu khách sạn resort hạng sang như là Chelsea Marriott, Ritz-Carlton, Four Seasons hay là Hilton. Và cuối cùng là Maze, là tập đoàn về tư vấn, quản lý và giám sát thi công với hệ thống đạt chuẩn quốc tế và chuyên môn cao trong cách triển khai. Mọi người đừng xem thường việc giám sát thi công nha, cực kỳ quan trọng luôn. Mọi người có bao giờ nghe qua những phốt của dự án mà bàn giao không đúng với những chủ đầu tư hứa qua truyền thông hình ảnh không? Đó là việc thi công không qua một đơn vị trung gian thứ ba để giám sát với quy trình chuẩn chỉnh nhất, và số lượng dự án có đơn vị giám sát quốc tế rất ít, bởi vì họ chỉ nhận giám sát những công trình biểu tượng như là Marina Bay Sands của Singapore, hay ở Việt Nam thì có Landmark 81 hay là tòa nhà văn phòng Đức hạng Nga ở Lê Duẩn. Với những đối tác lớn như vậy thì mọi người có thể an tâm mua với bất kỳ mục đích gì. Như là nếu mà mình mua đầu tư thì hoàn toàn phải bán lại cho những người mà thích ở khu Vin mà theo kiểu chuẩn cao cấp hạng A, rồi nhiều mảng xanh. Còn mua ở thì thôi khỏi bàn. Ok, còn về nhược điểm thì sao? Thì nhược điểm đầu tiên phải nói tới là xa và rất xa. Thì như mình cũng đã nói ở trong phần dự án, thì dự án sẽ gần hơn sau khi đường vành đai 3 hoàn thiện. Thứ hai là số lượng quá nhiều, 45.000 căn toàn khu, mà 45.000 căn là so với căn hộ bình thường. Còn cao cấp như Lumiere Boulevard thì chỉ có khoảng hơn 2.200 căn thôi. Mà chưa kể là mọi người tưởng tượng sau này khi mà tiện ích đồng bộ với đường vành đai 3 thì nó sẽ kéo traffic về, thì mình nghĩ 45.000 căn thì cũng khá là ổn, bởi vì dân số hiện tại ở thành phố Đức đã khoảng 1,2 triệu dân rồi. Vậy với những giá trị trên của một dự án hạng A thì mọi người nghĩ giá nó khoảng bao nhiêu? Thì có một điểm khá là hay của dự án là Lumiere Boulevard sẽ bàn giao hai loại, một là bàn giao thô và hai là bàn giao hoàn thiện cơ bản nhưng mà không có bếp và không có máy lạnh. Nhưng buồn thay là hiện tại chủ đầu tư sẽ không nhận booking cho bàn giao thô nữa, họ chỉ nhận bàn giao hoàn thiện cơ bản thôi. Và giá của bàn giao cơ bản thì sẽ dao động từ 53 cho 68 triệu trên mét vuông cho tháp E. Theo mình thì đây là một mức giá cực kỳ tốt. Nếu mà mọi người so với phân khu cũ Master Central Bond thì có giá cho mình khoảng 60 triệu trên mét vuông, nhưng mà khu cũ thì sẽ không đẹp bằng Lumiere Boulevard. Hay là so với đối thủ cạnh tranh trực tiếp là The Beverly của Vin thì hiện tại giá bán cho mình khoảng 65 triệu trên mét vuông, nhưng mà vị trí sẽ không bằng và bàn giao cũng sẽ không bằng. Và khu hiện tại mới nhất, tức là khu cuối cùng của Vinhomes Grand Park là The Beverly Solary, hiện tại giá cho mình khoảng 60 triệu. Cho nên có thể thấy là Lumiere Boulevard đang giữ mức giá tốt nhất so với những giá trị mà dự án đem lại cho tổng đại đô thị Vinhomes Grand Park. Ok, và cuối cùng là chính sách mở bán. Hiện tại dự án đang mở bán giai đoạn 1 và chủ đầu tư sẽ có khá là nhiều ưu đãi cho khách hàng, như là hỗ trợ vay 80% giá trị căn hộ và ân hạn gốc lãi đến 24 tháng. Ngoài ra còn miễn phí quản lý đến 36 tháng. Còn về chiết khấu thì nếu mà mọi người chọn chính sách vay thì sẽ chiết khấu 2%, mọi người đóng theo tiến độ thì sẽ 4%, hay là mọi người thanh toán nhanh một lần luôn thì sẽ được chiết khấu đến tận 10% lận. Và điều cuối cùng là về phần quà như mình đã hứa ở đầu video, thì phần quà sẽ là một gift set trị giá khoảng 40 triệu, trong đó bao gồm một voucher nghỉ dưỡng ở Panorama Nha Trang 2 ngày 1 đêm,
Mỗi tuần công ty mình sẽ tặng gift set này cho 5 khách hàng để xin ý kiến về dự án, để giúp chủ đầu tư cải thiện dự án tốt hơn và có thể gặp ở bất kỳ đâu như là nhà mẫu, quán cà phê hay thậm chí là nhà riêng. Buổi xin ý kiến này sẽ kéo dài khoảng 15 phút thôi, và đây là một buổi gặp riêng tư, không phải là một buổi hội thảo hay không có mang bất kỳ hình thức mua bán nào ở đây cả. Và xin nhấn mạnh là bộ gift set này hoàn toàn miễn phí, như là một lời cảm ơn đối với sự đóng góp của khách hàng. Và mọi người hãy liên hệ mình với phần mô tả để lấy quà ngay nhé. Ok, và đó là một số nội dung mình muốn chia sẻ trong video này. Và nếu mọi người thấy nội dung hữu ích, hãy chia sẻ tới bạn bè và người thân. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hãy ủng hộ mình một nút like và một subscribe để video này được lan tỏa tới nhiều người hơn, và ấn cái chuông để không bỏ lỡ những video sau này. Bye bye.